Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ chè kiểm theo cái kiểu mới ha. Chè khoai lang dẻo hay là chè kiểm miền Tây nè. Béo ngậy nước cốt dừa và mình kết hợp các nguyên liệu đơn giản thôi mà ăn rất là ngon. Chè này dù là các bạn ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng hấp dẫn hết trơn ha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện chè ngon cho cả nhà thưởng thức luôn. Đầu tiên là mình có khoai lang ha. Đây là khoai lang Nhật thì mình dùng cái loại này là 2 củ giống vậy nè. Các bạn gọt sạch phần vỏ rồi cái mình rửa cho nó sạch. Sau đó thì mình cắt khoanh, cắt vừa vừa thôi ha. Mình sẽ cắt lại vuông vuông. Thì làm kiểu này cái viên chè của mình nó ngon và nó không có bị ngán nữa. Cắt lại nhỏ nhỏ thôi. Các bạn làm theo kiểu giống như mình đi. Khoai nó không có bị nát nè, mà mình ăn chè để 2 ngày nó vẫn ngon luôn. Cắt xong để qua một bên. Khoai lang tím thì mình chỉ dùng 1 củ thôi, tại vì cái màu tím này chút nó lon ra cái nồi chè của mình nó sẽ rất là đậm màu. Và tinh bột của khoai tím này nó sẽ nhiều hơn cái khoai vàng. Cũng cắt lát ra rồi các bạn sẽ cắt lại vuông vuông cho nó bằng nhau nha. Thì chút nữa mình luộc lên nó sẽ chín đều, chứ nó không có bị cái sống cái chín. Mình bắt cái chảo lên, các bạn sẽ cho hết 2 loại khoai vào để mình nấu. Khoai màu tím nó sẽ nhanh chín hơn khoai màu vàng. Ở đây là mình có chuối xiêm, chuối này là chuối chín hờm các bạn luộc lên cho nó chín. Thì mình thích ăn cái loại này nó dẻo dẻo. Còn ngoài ra các bạn không thích cái kiểu này thì mình dùng luôn cái loại chuối chín nha. Chuối chín thì khỏi cần phải nấu. Còn chuối này là chuối chín hờm cho nên là mình nấu trước nè. Nấu khoảng nửa tiếng là chuối nó chín nè. Trong khi nấu thì các bạn cho vào muỗng muối thì chuối mình nấu ra nó giảm cái độ chát cũng như là nó không có bị mủ. Lột ra mình rửa sơ lại một cái rồi các bạn cũng cắt khoanh ha. Mình cắt nhỏ nhỏ đều đều vậy nè, ăn cái chén chè nó ngon miệng lắm. Nó vừa miệng chuối này thì nó dẻo, hấp dẫn lắm. Mình dùng cái chuối này hơi nhiều nè, thích ăn nhiều thì dùng nhiều. Cắt xong để qua một bên. Quay trở lại nồi khoai hồi nãy giờ lo sắc chuối các bạn. Cho nó sôi thì mình thấy bây giờ nó cũng mềm rồi nè. Chắc khoảng 10 phút tại vì mình cắt cái khoai cũng nhỏ, không có lớn quá đâu. Cái khoai tím thì mình thấy nó chín nhiều hơn khoai màu vàng Vớt lên cho nó ráo, các bạn để qua một bên ha. Để tạo cái độ dai ngon thì mình dùng bột năng áo một lớp ở bên ngoài, giúp cho cái khoai lang của mình nó không có bị nát dù là các bạn nấu ở trên bếp lâu. Và khi ăn vào nó có cái độ dai dai Trộn cho nó nhiều bột một chút xíu nó mới phủ đều hết. Hoặc là các bạn dùng công thức này với khoai môn cũng ngon lắm cũng sắc ra vậy nè. Bắt cái chảo nước sôi lên trở lại, các bạn sẽ thả cái phần khoai lang đã phủ bột vô. Mình sẽ luộc lại để cho cái phần bột này nó chín chứ các bạn cho vào nồi chè thì chút nó bị lờn nước lắm, nên là phải luộc sơ một cái. Cái bước này nhanh lắm nha, tại vì khoai của mình nó chín rồi đó, chỉ cần luộc sơ lại thôi Nó sôi bùng lên thì cái lớp bột ở bên ngoài nó đã chín, nó trong rồi nè. Mình có ở đây là bột bán ngâm nở nha, mình dùng khoảng 2 muỗng canh thôi. Ngâm trước thì các bạn nấu nó sẽ nhanh hơn. Và nước cốt dừa. Cho phần bột bán mình rửa sạch, sau đó mình mới ngâm nên mình dùng luôn cái phần nước. Nấu cho nó sôi lên chút nha, để cho bột bán của mình nó chín. Vớt cái phần khoai lang lên ha. Mình vớt lên cái mình để cho nó ráo một chút, cái mình cho hết vào cái nồi bột bán luôn nè. Vừa nấu bột bán thì mình vừa nấu cái phần khoai tiếp luôn. Nước lúc này nó sẽ hơi sệt sệt, các bạn có thể cho thêm chút nước nữa cũng được, hoặc là cho nó sệt đi ha. Rồi cái mình cho tiếp phần chuối hồi nãy mình đã cắt nhỏ nhỏ vô. Tại vì một chút mình còn cho thêm nước cốt dừa đó. Nếu mà cho thêm nước nhiều quá thì nồi chè nó lỏng, ăn cũng không ngon. Đảo lên cái nha. Chuối nhiều ngon lắm, dẻo dẻo. Khoai nó cũng dẻo, ngọt và bùi. Rồi mình cho một ít nước cốt dừa vô trước, cái mình khuấy nha, tại vì thấy nó đặc quá nè. Nước cốt này là mình dùng nước cốt ép Các bạn pha nước nhiều quá nó lõm thì nó sẽ không có độ béo nhiều Mình bảo quản ngăn đông tủ lạnh để dùng từ từ.
Rồi ở đây á, là mít nè, mít nghệ chín. Mình lột ra rồi á, xắt ra hơi nhỏ một chút. Có mít vô nồi kiểm thì nó mới đúng. Chè kiểm miền Tây. Vừa ngọt vừa thơm nè. Cho tiếp cái lượng nước cốt dừa còn lại vô đây ha. Mình chia nhỏ nước cốt cho vào á, là để cho nó giữ nguyên cái độ béo. Chứ các bạn cho vô lần đầu tiên luôn á, là nước cốt nó sẽ bị giảm độ béo. Chè của mình ăn nó sẽ không có được ngon á. Nên là cho nước cốt vô từ từ. Đường á, thì các bạn nêm tùy ý ha. Mình cho vào đây khoảng chừng 100 gram thôi. Phải dằn thêm chút muối để nồi chè nó đậm đà hơn. Mình thấy các nguyên liệu nó đã ngọt sẵn rồi nên là không có cho đường nhiều đâu. Chuối cũng ngọt, mít và khoai lang cũng ngọt luôn. Nên là cho đường chút xíu thôi ha. Một ít lá dứa sắc nhỏ để tạo hương thơm cho chè nè. Chè này á, là mình thấy độ ngọt tự nhiên và độ béo từ nước cốt dừa. Nấu sôi lên chút nữa là tắt bếp được rồi, đừng có nấu lâu quá. Để nguội hay là mình ăn nóng gì cũng ngon luôn. Mình thấy nấu sẵn vậy nè, các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh á, lạnh lạnh ăn ngon lắm ha, nó không có cứng đâu. Tại vì khoai á, là mình đã luộc sẵn, chuối á, thì nó dẻo, kết hợp với bột bán và nước cốt dừa nữa. Nên là cho vào tủ lạnh ăn cũng hấp dẫn luôn, lạnh lạnh ăn nó không có ngán. Chè khi mà nguội bớt á, thì mình thấy độ sệt nó sẽ nhiều hơn, lúc còn nóng thì nó hơi lỏng. Rồi bây giờ sẽ múc ra chén để thưởng thức nè. Chè ngon, quá trời hấp dẫn luôn á. Nhìn đầy đủ màu sắc là thấy ngon rồi đó. Những cái viên bột bán nhỏ nhỏ trắng trắng trong trong nữa ha. Chè hấp dẫn thì không thể thiếu chính là cái độ béo á. Các bạn nấu chè mà giảm béo là cũng không ngon. Mình rắc lên một ít mè rang nữa cho nó thơm ha. Vậy là mình đã có được cái chén chè ngon thưởng thức rồi nè. Chè kiểm kiểu mới lạ, vừa ngon vừa dễ. Mình nấu có chút xíu thôi hả các bạn, trong vòng nửa tiếng đồng hồ là đã có chè ăn rồi đó, nguyên một nồi luôn. Múc ra hết là chắc khoảng 8 chén á. Chén ăn cơm luôn nha, chén lớn á. Cái phần chuối á là nó dẻo dẻo. Còn á, các bạn nấu bằng chuối chín luôn á thì nó sẽ hơi mềm nha, nhưng mà độ ngọt nó nhiều. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử nè. Chè ngon với nước cốt dừa. Ngon quá các bạn ơi. Vừa ngon vừa béo nữa nè. Có mít vô á, thơm lắm. Và bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh Alo Trà Vinh hoặc là phần mô tả video Alo Trà Vinh nha. Có link sản phẩm á. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.